Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong Đấu La Đại Lục, có thể nói, sau khi cùng Đường Tam hoàn thành thần vị Hải Thần, ban thưởng với Sử Lai Khắc Thất Quái là vô cùng lớn. Lúc này đây, ngoài việc gia tăng hồn lực và đột phá phong hào Đấu La, mỗi người còn được ban thưởng một cái hồn hoàn thần ban. Sau đó, nhờ sự kiên trì và nỗ lực trong quá trình hấp thu, họ đều đã lấy được cho mình một cái hồn hoàn có tu vi tới 10 vạn năm vô cùng huyễn lệ. Đặc biệt nhất vẫn là Tiểu Vũ, sau khi hoàn thành truyền thừa thần vị cùng Đường Tam, cũng là lúc nàng hoàn thành khảo nghiệm của mình. Bởi vậy, ban thưởng với nàng cũng là vô cùng lớn. Đầu tiên, chẳng những ban thưởng thăng cấp hồn lực, nàng còn được tặng những 3 cái hồn hoàn thần ban. Sau khi thành công hấp thu 2 hồn hoàn đầu tiên và đạt được hồn hoàn có tu vi 10 vạn năm, hồn lực của nàng cũng liền gia tăng với 96 cấp. Chỉnh thể hồn hoàn trên người là 6 đen và 3 đỏ, sự phối hợp của hồn hoàn là cực kỳ kinh khủng. Thế nhưng, có một điều đặc biệt, sau khi nàng hấp thu xong cái hồn hoàn thần ban, Tu La Ma Kiếm lại đột nhiên xuất hiện trước người nàng. Phải biết rằng, thanh Tu La Ma Kiếm này chính là kỵ thần khí mà trước khi qua đời, Đường Thần đã để lại cho Đường Tam với mong muốn cháu mình có thêm lựa chọn thần vị. Chỉ cần Đường Tam thừa nhận, như vậy anh ấy có thể trực tiếp bước vào quá trình truyền thừa thần vị Tu La Thần đầy mạnh mẽ. Thế nhưng, trong quá trình đưa ra sự lựa chọn của mình, Đường Tam cuối cùng đã không chọn thần vị Tu La Thần. Tuy nhiên, cho dù là như vậy, Tu La Thần đã lựa chọn được người kế vị xứng đáng của mình. Ông không muốn người đó tuột khỏi tay. Cũng bởi vậy, vào ngày Tiểu Vũ hấp thu thành công 2 cái hồn hoàn 10 vạn năm, nàng đã được Tu La Thần lựa chọn để Tu La Ma Kiếm nhập thể. Và tất nhiên, được một kiện thần khí như Tu La Ma Kiếm lựa chọn nhập thể, ngay cả Tiểu Vũ cũng không có từ chối. Chính vì thế, năng lượng cuồng bạo tới từ Tu La Ma Kiếm rất nhanh đã đi vào và dung nhập vào bên trong cơ thể Tiểu Vũ. Cho dù là Đường Tam lúc đó thành thần, anh ấy cũng không phát hiện ra điều đặc biệt bên trong tình huống này. Còn Tiểu Vũ, sau khi Tu La Ma Kiếm nhập thể, bên trong nàng cũng phát sinh ra tình huống biến hóa gì đặc biệt. Bởi vậy lúc này, tất cả mọi người chứng kiến cảnh tượng này đều sẽ nghĩ Tiểu Vũ giống như Áo Tư Tạp và Triệu Vinh Vinh được thần lựa chọn làm người kế vị. Thế nhưng tình huống của Tiểu Vũ lại vô cùng khác biệt. Sau khi Tu La Ma Kiếm nhập thể, trải qua thời gian dài, nó cũng không có bất kỳ biến hóa nào. Mãi cho đến khi Đường Tam bỏ mạng ở trận chiến giữa 3 vị thần tại thành Gia Long Quan, cơ thể nàng mới bắt đầu phát sinh những biến hóa. Đầu tiên, trong quá trình hồi sinh Đường Tam, chính năng lượng Tu La trên người Tiểu Vũ đã đi ra và ngăn cách khí tức của Đường Tam. Cùng với đó, nó còn chặt đứt thần niệm mà La Sát Thần lưu lại, bởi vậy Đường Tam mới có thể an toàn hồi sinh. Chưa hết, dù sao đó đã được phục sinh và có những đột phá, thế nhưng cho dù là như vậy, đứng trước tình cảnh 2 vị thần vây công, Đường Tam cũng không thể làm gì. Trong khoảnh khắc tưởng chừng như mũi kiếm của Thiên Nhật Tuyết đã lấy được mạng Đường Tam, thì đúng vào lúc đó, Tiểu Vũ đã lao tới và đỡ lấy một đòn này thay nam nhân kia. Tuy nhiên, đúng vào lúc này, năng lượng Tu La Thần trong đội thể Tiểu Vũ lại bạo phát, sau đó nó liền hòa quyện lại với thân thể Đường Tam. Bởi vậy, lúc này, có một nguồn năng lượng kinh khủng trước mắt, Đường Tam đã không từ chối thần vị Tu La Thần nữa. Rất nhanh, anh ấy đã quyết định sẽ tiếp nhận truyền thừa Tu La Thần, và Tiểu Vũ, nàng đóng vai trò chính là vỏ kiếm giúp Đường Tam tiếp nhận thần vị. Cũng từ đây, sau khi được Tu La Thần chấp thuận, Đường Tam đã chính thức đạt được thần vị Tu La Thần mà không phải hoàn thành 8 khảo hạch đầu tiên nữa. Bởi vì 8 khảo hạch đó, Đường Thần đã hoàn thành nó và cô lọc nó vào bên trong Tu La Ma Kiếm, rồi nhập thể vào bên trong Tiểu Vũ. Chính vì vậy, Đường Tam sau khi có được thần vị Tu La Thần đầy mạnh mẽ, dù chỉ mới hoàn thành thần vị, thế nhưng anh ấy vẫn có thể cân cùng lúc 2 vị thần. Thậm chí, đến cuối cùng, Đường Tam còn lấy mạng được một vị thần, phải ép một người tự bạo thần vị để tấn công mình. Cũng bởi vậy, sau khoảnh khắc lấy mạng 2 vị thần, trên đại lục thời điểm đó đã không còn vị thần nào ngoài Đường Tam nữa. Thế nhưng nguyên nhân của tất cả những điều trên cũng đều là do Tu La Thần đã một tay sắp đặt hết. Điều này cũng bởi ông muốn Đường Tam kế vị mình và ngồi vào vị trí chấp pháp giả để ông được thảnh thơi dạo chơi đây đó. Tuy vậy, cũng nhờ điểm này, Tiểu Vũ sau đó đã vô tình có thể sử dụng Tu La Thần lực và được rất nhiều chỗ tốt. Nhờ thế, trong quá trình đi đến thần vị nữ thần sinh mệnh sau này, nàng cũng gặp được rất nhiều trợ giúp. Có thể nói, việc Đường Tam trở thành Tu La Thần mang đến rất nhiều lợi ích đúng không các bạn? Video đến đây là hết rồi, xin chào và hẹn gặp lại!